hiện ra mối quan hệ không bình thường giữa bạn trai và bạn thân của mình và vạch trần âm mưu của họ, nhưng lại bị họ đuổi ra ngoài trong cơn tức giận. Nhưng tôi hoàn toàn không ngờ rằng tháng 9 lại có tuyết rơi. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Nhiệt độ giảm xuống tới âm 50 độ chỉ trong một đêm và tôi bị chết cóng trước cửa nhà. Khi ý thức dần mờ nhạt, tôi thề nếu có kiếp sau, nhất định sẽ khiến cặp nam nữ gian trá này phải trả giá. Nhưng khi tôi mở mắt lần nữa, thì phát hiện mình đang đứng trước cửa công ty. Cơn đau biến mất hoàn toàn, thay vào đó là cái nóng oi bức. Sao lại như vậy? Tôi lấy điện thoại ra xem thời gian, ngày 13 tháng 8. Lúc này tôi mới nhận ra mình đã sống lại, trở về 20 ngày trước khi bị hại chết. Sau khi xác nhận mình đã sống lại, tôi vừa vui mừng vừa kinh ngạc. Trước tiên là cười lớn rồi khóc to. Tôi muốn lập tức quay về trừng trị đôi tình nhân đã hại mình. Nhưng ngay sau đó tôi lại bình tĩnh lại. Tôi nhớ lại trận tuyết kinh khủng trước khi chết. Nhiệt độ cao một cách bất thường vào mùa hè năm nay. Mọi người đều dùng điều hòa để sống sót. Đến cuối tháng 8 mới đỡ một chút. Nhưng ai có thể ngờ rằng vừa qua tháng 9 tôi đã bị chết cóng. Vì vậy bây giờ việc quan trọng nhất của tôi không phải là trả thù, mà là nghĩ cách tránh qua thời tiết lạnh giá không biết sẽ kéo dài bao lâu đó. Tôi đến tòa nhà văn phòng, chống lại ánh mắt của đồng nghiệp nghĩ mình điên rồi. Nộp đơn từ chức với lãnh đạo, rồi trở về căn nhà đang sống chung với bạn trai Dương Trưng, dọn dẹp đồ đạc của mình. Nhưng tôi không vội rời đi, bởi vì trên đường về tôi đã nghĩ ra, ngay cả khi tôi muốn rời đi thì tôi cũng không thể để anh ta được thoải mái. Tôi tìm thấy giấy tờ của Dương Trưng, tải về vài ứng dụng cho vay trực tuyến, nhập thông tin của Dương Trưng vào. Sau đó nấu một bàn thức ăn ngon, ngồi đợi Dương Trưng tan ca về. Dương Trưng vừa về đến cửa, nhìn thấy tôi với nụ cười ngọt ngào và một bàn thức ăn đầy đủ thì sửng sốt. Tôi định bán một căn nhà mà bố mẹ tôi để lại, mua căn nhà mới mà anh ta thích. Dương Trưng vốn định lừa tiền tôi, nhưng nghe tôi muốn mua nhà cho anh ta thì vô cùng vui mừng, đi tới định hôn tôi. Tôi đẩy hắn ra. Ăn cơm trước đã, tôi đã xin nghỉ phép 1 tuần. Sáng mai tôi còn phải đi gặp môi giới nữa. Khi ăn cơm, tôi lấy điện thoại ra cùng chụp video vui vẻ với anh ta. Dương Trưng vốn ghét tôi chụp ảnh anh ta, nhưng bây giờ anh ta phải dỗ tôi mua nhà cho anh ta, nên đành phải nghe lời. Tôi bảo anh ta chớp mắt thì anh ta chớp mắt, bảo anh ta lắc đầu thì anh ta lắc đầu. Sau bữa ăn, tôi đăng ảnh chụp được lên nền tảng cho vay trực tuyến để xác minh. Chỉ trong nháy mắt vài triệu đã vào tài khoản. Tôi gỡ bỏ ứng dụng. Ngày hôm sau khi Dương Trưng đi làm, tôi mang theo hành lý rời đi. Mẹ tôi để lại cho tôi 2 căn nhà. Một căn là nhà ở khu học sinh, từ khi tôi học cấp 3 ở ký túc xá đã cho thuê. Một căn là biệt thự nhỏ dưới núi Tử Cấm ở ngoại ô thành phố Ninh. Mặc dù vị trí hơi xa, nhưng giá không đắt như biệt thự trong thành phố. Nhưng đổi lấy một căn nhà thương mại tốt ở trung tâm thành phố thì dư giả. Nhưng đây là nhà tôi không thể bán được. Trong nhà đã lâu không có người ở, nên tôi gọi người dọn dẹp vệ sinh. Vừa nghĩ xem phải trang trí như thế nào mới có thể chống chọi được thời tiết lạnh giá cướp mạng sống đó. Điều hòa sưởi ấm, sưởi sàn. Không được, đều không được, tuyết lớn như vậy. Ống nước chắc chắn sẽ bị đóng băng, dây điện cũng sẽ bị gãy. Muốn dựa vào ống nước của sàn ấm cũng không được. Vậy hầm tránh bom thì sao? Bỗng nhiên tôi nhớ đến nhà mình có một tầng hầm, và phía sau tầng hầm là bức tường của núi Tử Cấm. Bức tường này đột nhiên sập xuống, lộ ra hầm tránh bom được xây dựng thời kỳ kháng chiến. Hầm này rộng 4 m, dài 50 m, mát vào mùa hè, ấm vào mùa đông. Trong hầm còn rất khô ráo. Với hầm tránh bom có nhiệt độ ổn định này, tôi còn sợ gì thời tiết nóng hay lạnh cực đoan nữa chứ. Nhiệt độ giảm xuống tới âm 50 độ chỉ trong một đêm, và tôi bị chết cóng trước cửa nhà. Nhưng khi tôi mở mắt ra, thì lại phát hiện mình đã sống lại. Kiếp này, nhất định tôi sẽ khiến cặp nam nữ gian trá đó trả giá và sống sót trong thời tiết cực đoan này. Tôi đến hầm tránh bom ở tầng hầm nhà mình, bảo người giúp việc dọn dẹp đơn giản một chút, sau đó trở về phòng khách. Trời đã tối. Dương Trưng gọi điện tới, hỏi tôi về việc vay tiền mua nhà. Tôi qua la vài câu rồi cúp máy. Thằng đàn ông này thật biết diễn, hiện tại chắc đang cùng Trương Nãi. Ăn mừng cuối cùng cũng lừa được bán nhà. Nhưng lúc này tôi không có tâm trạng để ý đến anh ta. Tôi còn có việc quan trọng hơn cần làm. Sáng sớm ngày hôm sau, tôi gọi thợ đến giúp tôi cải tạo hầm tránh bom. Sau đó tôi đến siêu thị mua các loại vật tư. Đầu tiên là thức ăn, tôi mua gạo, bột mì và mì gói, các loại rau khô, cánh gà, cổ vịt, khoai tây chiên, khô bò, phở, miến, nước giải khát, cà phê, các loại hộp đồ ăn đóng hộp, giấy vệ sinh, băng vệ sinh phụ nữ, quần lót dùng một lần, dầu gội đầu, sữa tắm, sữa rửa mặt và các loại đồ dùng hàng ngày. Tôi còn mua áo lông vũ, chân bông và các loại vũ khí tự vệ. Giường và đồ nội thất cơ bản tôi đều mua mới, vì tôi không muốn di chuyển đồ vật có sẵn trong nhà. Tôi vẫn muốn giữ nguyên dáng vẻ của đồ vật khi bố mẹ còn sống. Hàng hóa được gửi đến nhà tôi. An ninh bảo vệ nhìn thấy đều đến hỏi tình hình của tôi
Và tôi nói với họ là do lâu lắm rồi không có người ở nên phải cải tạo. Cho nên khi nhìn thấy công nhân giao hàng họ cũng không ngạc nhiên nữa. Nhà ai trước khi chuyển vào, không phải tất cả đều là tiêu tiền như nước. Cuối cùng khi tôi sắp xếp mọi thứ xong thì chỉ còn cách thời tiết lạnh giá đó một tuần. Trong thời gian này, Dương Trương gọi điện thoại mấy lần hỏi về việc mua nhà. Tôi suýt bật cười thành tiếng. Trương Nãi là bạn cùng đại học của tôi. Nhà cô ấy trọng nam khinh nữ, anh trai cô ấy lại không ham học. Tôi rất thương cô ấy, cố gắng đối xử tốt với cô ấy. Nhưng cô ấy lại cướp bạn trai của tôi và còn muốn cướp mạng sống của tôi. Tôi gọi điện thoại cho Dương Trương và mở máy tính xem camera giám sát mà tôi đã lắp đặt trước đó. 2 ngày nay anh có thấy Trương Nãi không? Trong camera, Dương Trương có chút căng thẳng. Không có, tôi gặp cô ấy làm gì? Tôi liền thở phào nhẹ nhõm. Không có chuyện gì, trong thời gian này cô ấy đang vay tiền khắp nơi để trả nợ cho anh trai cô ấy. Tôi đã khuyên cô ấy mấy lần nhưng cô ấy không nghe. Hôm kia lúc tôi đi, tôi nhìn thấy một cô gái bị một người đàn ông thấp bé mập mạp đưa về khách sạn. Cô gái đó trông rất giống cô ấy. Hy vọng không phải cô ấy. Nói xong, tôi nhìn thấy hình ảnh trong camera. Dương Trương thay đổi sắc mặt, mắt Trương Nãi cũng hiện lên sự hoảng loạn. Tôi yên lặng nhìn họ cãi nhau om sòm, cũng rất tò mò, không biết họ sẽ phát hiện đồ của tôi đã biến mất khi nào. Càng muốn biết phản ứng của Dương Trương khi phát hiện mình nợ một khoản lớn sẽ phản ứng thế nào. Ha ha, tiếc là họ chỉ biết bố mẹ tôi để lại nhà cho tôi, nhưng không biết địa chỉ. Vì vậy dù anh ta phát hiện bị tôi lừa, nhưng cũng không thể tìm được tôi. Càng muốn xem biểu cảm của anh ta lúc đó sẽ như thế nào. Tắt camera giám sát rồi. Tôi đến sân sau. Cô giúp việc đang dọn vệ sinh đã tập hợp được 9 người. Cô giúp việc đứng chờ ở cửa. Thực phẩm tươi sống tôi đặt trước cũng đã đến. Mọi người vào nhà bắt đầu cùng làm việc. Rửa rau, trộn nhân, nhào bột. Làm việc rất nhanh nhẹn, bắt đầu gói bánh bao, gói mì sủi cảo, làm xúc xích. Tự làm thì dù là nguyên liệu hay vệ sinh, chắc chắn đều tốt hơn mua ngoài. Tôi không muốn lại bị đau bụng vì ăn thực phẩm không vệ sinh nữa. Tôi đã thuê 5 tủ đông thương mại, dùng riêng để chứa thực phẩm. Khi thời tiết lạnh giá đến, thì ngoài trời chính là tủ lạnh tự nhiên. Lúc đó dù mất điện, tôi cũng không sợ. Sau khi làm xong tất cả mọi việc, chỉ còn 2 ngày nữa là thời tiết lạnh giá sẽ đến. Dương Trương cuối cùng cũng phát hiện mình nợ một khoản lớn tiền vay. Anh ta gọi điện thoại đến. Nhiệt độ giảm xuống tới âm 50 độ chỉ trong một đêm, và tôi bị chết cóng trước cửa nhà. Nhưng khi tôi mở mắt ra thì lại phát hiện mình đã sống lại. Kiếp này, nhất định tôi sẽ khiến cặp nam nữ gian trá đó trả giá và sống sót trong thời tiết cực đoan này. Vì sống sót trong ngày tận thế lạnh giá này, tôi đã chuẩn bị đầy đủ. Mua sắm vật tư, xây dựng căn cứ chống chọi với giá rét. Tiếp theo chỉ cần chờ đợi. Kiếp trước Dương Trương hại tôi rất thảm. Tôi thấy mình nợ một khoản vay lớn. Làm hết đi. Dương Trương gọi điện thoại đến. Tiểu Lệ, chuyện tiền vay của tôi là sao? Khoản vay nào? Tôi không biết. À, anh nói 1,23 triệu đồng anh chuyển cho tôi mấy ngày trước đó à? Anh cuối cùng cũng thừa nhận rồi. Chờ đã, tôi chuyển cho cô khi nào? Gì cơ? Chính là tối hôm trước khi tôi đi. Anh nói trả lại tiền tôi cho anh mượn. Tôi còn nói không vội, nhưng anh nói anh em rõ ràng. Mượn tiền thì nên trả. Cô nói cái gì? Dương Trương rõ ràng sửng sốt. Sau đó tôi gửi một bức ảnh, là một tờ giấy vay nợ. Trên đó ghi rõ anh ta vay của tôi 1,23 triệu đồng tiền mặt. Kiểm tra không sai sót, sẽ trả lại trong vòng 1 năm và trả lại 2 phần cho tôi. Dương Trương khùng rồi. Tôi khi nào mượn tiền của cô? Ý anh là sao? Chẳng lẽ anh muốn chối bỏ? Dương Trương tất nhiên không thừa nhận, gào thét qua điện thoại, bảo tôi lập tức trả lại tiền. Nếu không thì kiện tôi. Tôi cười lạnh một tiếng. Tôi đã chuẩn bị đầy đủ chứng cứ. Nếu đã dám làm thì không sợ bị anh ta kiện. Sau khi ghi âm lại lời Dương Trương cố gắng chối bỏ, gần như xong rồi, tôi cúp máy, ra ngoài ăn cơm. Đây là những ngày yên tĩnh cuối cùng. Tôi vẫn rất trân trọng ăn món tứ xuyên yêu thích của tôi, rồi mua một chậu hoa lớn mới đi dạo về. Dương Trương không ngừng gọi điện thoại, gửi tin nhắn cho tôi, chửi tôi thậm tệ. Tôi không chặn cũng không trả lời. Nếu trước đây sự chú ý của anh ta bị cơn giận chiếm giữ, sẽ không phát hiện ra tôi đã bỏ hết chân bông giày và quần áo giày ở nhà cho thuê, vứt hết rồi. Thời gian đến, ngày cuối cùng của ngày tận thế. Tôi kiểm tra lần cuối cửa thông gió của hầm tránh bom, rồi đóng kín cửa sổ, để tránh ống nước bị đóng băng. Tôi tắm xong thì tắt vòi nước, xả hết nước trong ống nước, rồi mới mang chăn mền phơi nắng mấy ngày, đưa vào hầm tránh bom, dọn giường của mình. Tối nay tôi sẽ ngủ ở đây. Trong hầm tránh bom sâu thẳm,
Tắt đèn thì giống như một con rắn dài. Tôi ở trong đó một mình vẫn hơi sợ. Sau khi tắm xong nằm trên giường lướt điện thoại xem phim. Lúc này điện thoại có cuộc gọi đến. Là Trương Nãi, tôi không nhận. Mà mở camera giám sát trên máy tính bảng. Trương Nãi của Nhiên ở đó. Hai người rõ ràng không còn không khí ngọt ngào như trước nữa. Dương Trưng tức giận điên cuồng. Trương Nãi thì không ngừng gọi điện thoại. Cuối cùng cô ta ném điện thoại sang một bên. Thật không ngờ tâm kế của cô ấy lại sâu như vậy. Bao nhiêu năm nay thật sự không nhìn ra chút nào. Anh là sao vậy? Cô ta bảo anh làm gì anh cũng làm. Anh là heo à? Không phải em nói cô ta dễ lừa, ngốc nghếch sao? Nếu không thì tôi có thể tin cô ta như vậy sao? Vậy là anh đang trách tôi à? Buồn cười thật. Lúc này họ vẫn chưa phát hiện ra, đồ của tôi đã biến mất từ lâu rồi. Trong cuộc cãi nhau của họ, tôi dần dần thiếp đi. Khi tỉnh dậy đã là 3 giờ sáng. Tôi xuống giường, nhiệt độ của thực đã lạnh hơn rất nhiều. Tìm một chiếc áo lông vũ mặc vào, tôi ra khỏi hầm tránh bom. Trên đường lên phía trên, lạnh đến run người. Nhiệt độ ở tầng 1 còn lạnh hơn cả trong hầm. Run tay kéo rèm cửa sổ. Bên ngoài tuyết rơi dày đặc, trắng đến chói mắt. Nếu thời tiết lạnh giá như đã hẹn ập đến. Nhiệt độ giảm xuống tới âm 50 độ chỉ trong một đêm. Thời tận thế lạnh giá như đã hẹn đến. Kiếp trước, tôi bị người bạn thân nhất Trương Nãi và bạn trai Dương Trưng đẩy ra ngoài cửa, chết cóng. Sau khi sống lại, tôi đã chuẩn bị đầy đủ. Nhất định tôi sẽ khiến họ trả giá. Tôi trở về hầm tránh bom, mở camera giám sát trên máy tính bảng. Dương Trưng trên ghế sofa mặt tái mét, chửi thề ầm ĩ. Chồng à, em đói rồi, đói. Ai mà không đói chứ? Tiểu Lệ cái con khốn kia, khi tuyết ngừng rơi anh sẽ đi tìm nó, anh sẽ không tha cho nó. Sao gọi đồ ăn ngoài đều không có ai nhận đơn vậy? Ở đây sao không có chút đồ ăn gì cả? Ăn tan, chỉ biết ăn. Nhìn thấy bộ dạng thảm hại của hai người, tâm trạng của tôi tức thì vui vẻ hẳn. Tôi đặt máy tính bảng xuống, cầm điện thoại lên, vô số cuộc gọi nhỡ và tin nhắn chửi bới đều là của Dương Trưng gửi đến. Tôi cười khẩy bỏ qua. Có mấy tin nhắn của Trương Nãi đều là hỏi thăm và hỏi tôi đang ở đâu. Hay thật, cô ta vẫn nghĩ tôi không biết chuyện cô ta và Dương Trưng ở cùng nhau, vẫn đang diễn với tôi. Tôi liếc qua một cái rồi không trả lời. Để đề phòng, tôi phải chặt đứt đường lui của họ. Trong nhóm WeChat của cư dân khu nhà đó, tôi gửi một phong bao lì xì và nhắc mọi người đóng kín cửa sổ. Nhiệt độ tiếp tục giảm xuống. Những người không có đồ ăn, đồ uống, không có quần áo ấm để sống sót sẽ làm bất cứ chuyện gì. Vì Dương Trưng và Trương Nãi không thể ngồi chờ chết. Khi không thể chịu đựng được nữa, họ chắc chắn sẽ cầu cứu hàng xóm. Nhiệt độ tiếp tục giảm xuống. Hầu như tất cả các căn hộ đều mất nước. Tôi lại nhắc mọi người trong nhóm hãy trân trọng nước, thực phẩm và đồ chống lạnh, chuẩn bị cho tình huống xấu nhất. Sau đó tôi trả lời tin nhắn của Trương Nãi. Tôi đang ở nhà, còn cậu thì sao? Trong hình ảnh camera giám sát trên máy tính bảng, Trương Nãi đã bị lạnh đến ngay người. Hay là Dương Trưng phát hiện tin nhắn của tôi? Nhanh lên, Tiểu Lệ con đĩ này trả lời tin nhắn rồi. Trả lời thì trả lời thôi. Có thể mang đồ ăn đến cho chúng ta, hay mang quần áo và chăn đến cho chúng ta à? Ôi trời, cô ta cũng không ngốc. Sao em lại ngốc thế? Mau hỏi địa chỉ nhà anh ta đi. Khi tuyết ngừng rơi chúng ta đi tìm anh ta đòi tiền. Tôi cười lạnh một tiếng, rồi tắt đèn. Nhìn lò sưởi, chụp một bức ảnh. Trong hình, chỉ có thể thấy lửa ấm áp của lò sưởi và món ăn nóng hổi trước mặt tôi. Tôi gửi ảnh cho Trương Nãi. Nét mặt của Trương Nãi lập tức cứng đờ. Cô ta đang sưởi bằng lò sưởi. Cô ta còn có đồ ăn. Sao cô ta có thể sống thoải mái như vậy? Dựa vào cái gì chứ? Dương Trưng cũng rõ ràng bị kích thích. Hắn sửng sốt một lúc, liền thúc giục Trương Nãi hỏi địa chỉ của tôi. Trương Nhã gọi điện thoại liền bị tôi tắt máy. Dương Trưng cầm điện thoại liên tục gọi cho tôi. Tôi mở chế độ đừng làm phiền, ném điện thoại sang một bên. Bởi vì buổi sáng xúc tuyết, cho nên buổi trưa tôi định ăn ngon hơn. Định làm chút thịt nướng, dùng nồi cơm điện nấu cơm. Cơm dùng là gạo ngũ thơm, tỏa ra hương thơm rất hấp dẫn. Ngày xưa tôi không nỡ mua gạo ngon như vậy. Nhưng trong những ngày cuối cùng, ai biết tôi còn sống được bao lâu. Tôi phải đối tốt với bản thân. Làm xong một bàn đồ ăn ngon, tôi không ăn ngay, mà chụp ảnh gửi cho Trương Nãi. Ăn uống, làm sao có thể quên họ. Qua màn hình cũng có thể ngửi thấy mùi thơm của đồ ăn. Không ăn được nhưng nhìn thì cũng tốt. Tôi sắp chết đói rồi. Sao cô ta gửi ảnh này cho tôi? Nhiệt độ giảm xuống âm 50 độ trong một đêm. Thời tận thế lạnh giá như đã hẹn đến. Dương
Trương lúc này đang bận rộn gọi điện thoại cho cảnh sát. Chú cảnh sát, chúng tôi không có đồ ăn cũng không có quần áo ấm. Chúng tôi sắp chết cóng rồi, mau đến cứu chúng tôi. Không biết người bên kia nói gì, mà thấy lông mày Dương Trương càng cao lại càng chặt. Tôi không kiềm được mà cười khẩy, không cần đoán tôi cũng biết. Lúc này cảnh sát chắc chắn bất lực. Thật coi họ như siêu nhân sao? Chiều tối, tôi kiểm tra cửa thông gió. Cửa thông gió bị gió thổi rầm rầm. Tôi cố gắng mở cửa thông gió, nhưng vừa mới kéo ra một khe nhỏ thì một đống tuyết bị thổi vào. Điện thoại bị ảnh hưởng của cái lạnh, lập tức bị tắt máy. Sau đó camera giám sát trên máy tính bảng cũng không hiển thị được nữa. Xem ra camera cũng bị hỏng do lạnh. Trong nhóm WeChat của khu nhà toàn là tiếng than khóc. Mất điện rồi, không có điện nghĩa là không có điều hòa, không có quần áo ấm. Chân bông ấm và Trương Nại nói sẽ là sự hủy diệt như địa ngục. Tôi thấy hầu hết các quân đội, cảnh sát và đảng viên cùng nhiều tình nguyện viên đều tham gia vào hành động cứu trợ thảm họa. Vô số công nhân ngành điện dưới nhiệt độ âm vài chục độ vẫn bất chấp nguy hiểm tính mạng để sửa chữa đường dây bị tuyết lớn đè gãy. Chỉ sau một ngày, đã có thông tin của 10 mấy công nhân mất tích hoặc rơi chết. Điều này khiến sống mũi tôi cay xè. Sau khi trải qua trận tính toán lòng người khiến tôi run rẩy này, rõ ràng tôi đã trở nên cứng rắn như sắt. Nhưng không ngờ khi nhìn thấy những anh hùng hy sinh mạng sống vì thảm họa, tôi vẫn không kìm được nước mắt. Tôi vẫn nghĩ quá hẹp hòi. Trên thế giới này có những kẻ tiểu nhân tính toán, nhưng cũng có những anh hùng hy sinh mạng sống vì lợi ích của nhân dân. Trấn tĩnh lại cảm xúc, tôi bỏ qua hận thù, tìm kiếm nhóm tình nguyện viên gần đó và đăng ký tham gia. Sáng hôm sau, tôi nấu một bát bánh bao, ăn xong rồi mặc áo lông vũ và bắt đầu làm việc. Tôi đi trên con đường phố lạnh giá. Bởi vì quá lạnh nên căn bản không thể hành động được, và cũng không thể nhìn rõ đường phía trước. Nhưng tôi vẫn kiên trì đến địa điểm và bắt đầu làm việc. Tối về đến hầm tránh bom. Tôi đã đói đến mức không thể chịu nổi, nhưng cũng không có sức lực để nấu ăn nữa, nên tôi vẫn nấu bánh bao. Một hơi nấu 15 cái, rồi ăn hết. Sau khi ăn xong, tôi mở điện thoại, vẫn thấy rất nhiều tin nhắn chửi bới tôi. Ngoài của Dương Trương còn có của Trương Nãi. Hay thật, bây giờ không cần giả vờ nữa rồi sao? Hi hi, tôi lướt qua tin nhắn của mở nhóm tình nguyện viên. Các bạn nhỏ trong nhóm vẫn đang thảo luận về cách phá tuyết để mở con đường cứu sinh này. Nhưng nói đi nói lại đều bị hiện thực đánh bại. Không ai có cách nào tốt hơn. Nói chuyện một lúc, có người không trả lời nữa. Chắc là điện thoại hết pin rồi. Cuối cùng tôi đề nghị mọi người từ bỏ trước, bảo vệ bản thân mình và chờ cứu trợ của chính phủ. Lúc này có một cô gái gửi một tin bằng giọng nó. Tuyết này còn rơi đến khi nào nữa chứ? Không có ai trả lời cô ấy, bởi vì không ai biết. Tôi tắt điện thoại, rồi thiếp đi trong trạng thái mơ hồ. Tôi tỉnh dậy vì lạnh, mở mắt ra, nhìn thì lửa trong lò sưởi đã sắp tắt, vội vàng ném vài thanh củi khô vào. Lúc này điện thoại có tin nhắn đến, là tin tức chính thức. Tôi mở nó ra. Một lượng nước lớn đã đang yếu dần. Chính phủ sẽ dùng trực thăng rải muối lên mặt đất để hỗ trợ việc dọn tuyết trên mặt đất. Xin đông đảo người dân chờ thông báo, cố gắng đừng ra ngoài. Thông báo này lập tức nổ tung. Mọi người đang cổ vũ. Tuyết sắp ngừng rồi, rải muối sẽ khiến tuyết tan nhanh hơn. Mọi người sẽ sớm được cứu trợ. Một luồng hơi nóng trào dâng trong lồng ngực tôi, cuối cùng trào lên theo cổ họng và vào mắt. Tôi đặt điện thoại xuống rồi bắt đầu khóc lớn. Khóc vì bố mẹ tôi đều đã mất. Tôi cô đơn khổ sở. Khóc vì bị phản bội tình yêu và tình bạn, bị tính toán cướp mạng sống. Khóc vì cái chết thảm khốc của tôi kiếp trước. Khóc vì sự lạnh lùng và ích kỷ của con người khi tôi cầu cứu nhưng không ai giúp đỡ trước khi chết. Càng khóc vì trên thế giới này vẫn có ánh sáng và hy vọng kéo tôi ra khỏi vực thẳm vô tận. Không biết qua bao nhiêu ngày, tuyết cuối cùng cũng ngừng rơi. Tôi gọi điện thoại cho Dương Trương và Trương Nãi, nhưng không ai nghe máy. Không biết là điện thoại hết pin hay bị chết cóng vì tuyết lớn. Tôi hy vọng là cái sau. Và tôi nướng thịt nướng dưới ánh nắng sau một thời gian dài không có. Ôi mẹ ơi, thơm quá.